Xuân xin chào cô chú, anh chị và các bạn. Hôm nay Xuân xin được chia sẻ cách làm bánh dứa Đài Loan với công thức đơn giản, dễ làm, tỷ lệ thành công cao. Nếu cô chú, anh chị và các bạn thích thì hãy vào bếp làm cùng Xuân nha. Ở đây thì mình đã chuẩn bị 600g dứa đã được gọt vỏ và bỏ mắt. Bây giờ thì mình sẽ mang dứa này để đi thái sợi. Hoặc là các bạn cũng có thể dùng máy xay sinh tố để xay nhỏ dứa ra. Sau khi thái sợi xong thì mình sẽ cho tất cả số dứa này vào chảo. Cùng với 40g đường nâu, 40g đường cát trắng, 15ml nước cốt chanh. Bật bếp ở lửa cao nhất và đun sôi. Trong quá trình đun sôi thì các bạn hãy dùng phới để đảo đều cho các nguyên liệu này được ngấm vào nhau nhé. Đun cho đến khi gần cạn nước thì giảm nhiệt độ của bếp xuống ở mức trung bình và tiếp tục cho vào 25ml mật ong. Đối với loại nhân dứa này thì các bạn có thể bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh được 1 tháng và bảo quản trong tủ đông được 6 tháng. Các bạn cứ xiên như vậy cho đến khi dứa đạt độ khô ráo và dẻo dai. Và khi các bạn vo viên lại thì các bạn thấy viên dứa này có độ kết dính là được. Sau khi xiên xong thì cho nhân dứa ra một chiếc đĩa, dùng màng bọc thực phẩm bọc kín lại và để nguội. Hoặc là sau khi nhân dứa nguội thì mình có thể cho vào ngăn mát tủ lạnh để hôm sau mình làm cũng được nhé. Bây giờ thì mình sẽ đi chuẩn bị phần vỏ bánh. 100g bơ nhạt để ở nhiệt độ phòng trước khi làm là 1 tiếng. 20g kem cheese, 40g đường bột. Trộn đều tất cả. Sau khi các nguyên liệu đã được hòa quyện với nhau thì bây giờ mình sẽ tiếp tục cho vào một lòng đỏ trứng gà và tiếp tục trộn đều lên. Tiếp tục cho vào đây 160g bột mì đa dụng và 20g sữa bột. Mình rây như vậy thì bột sẽ không bị vón cục và khi trộn bột thì sẽ dễ dàng hơn. Tiếp tục dùng phới để trộn các nguyên liệu này với nhau. Mình sẽ tiếp tục dùng tay để nhồi bột. Các bạn lưu ý trước khi nhồi bột thì các bạn nên rửa tay sạch sẽ nhé. Mình nhồi bột cho đến khi được một khối bột mềm mịn và không dính tay là được. Cho khối bột này ra một tờ giấy nến. Mình sẽ bọc kín lại, sau đó cán bột thành một khối vuông bằng nhau. Bây giờ mình sẽ cho bột này vào ngăn mát tủ lạnh và để ở đó 40 phút, chờ cho bơ đông cứng lại. Trong thời gian chờ bột nghỉ thì bây giờ mình sẽ mang nhân dứa ra để chia. Trong làm bánh thì các bạn nên sắm một chiếc cân tiểu ly như vậy để cân đong nguyên liệu cho chính xác nhé. Sẽ chia nhân dứa thành 16 phần bằng nhau và mỗi phần nặng khoảng 13g.
Mình sẽ vo thành những viên tròn như vậy. Sau đó cho ra một chiếc âu. Và đậy nắp lại để cho nhân dứa không bị khô. Đây là phần bột vỏ bánh mà mình đã để ở trong ngăn mát tủ lạnh được 40 phút. Ở đây thì phần vỏ bánh mình cũng chia thành 16 phần bằng nhau, tương đương với 16 phần nhân mà mình đã chuẩn bị. Mỗi phần vỏ bánh mình sẽ cân được 22 gram. Sẽ vo tròn lại, sau đó cho bột vào giữa lòng bàn tay và ấn dẹt xuống. Tiếp tục cho nhân dứa vào và bọc kín lại. Sau đó thì mình cho ra khay. Dùng băng bọc thực phẩm bọc kín lại và tiếp tục cho vào ngăn mát tủ lạnh để khoảng 15 phút. Mình xin giới thiệu với các bạn, đây là khuôn làm bánh trung thu mà mình sẽ sử dụng để làm bánh dứa trong ngày hôm nay. Nếu các bạn không có khuôn thì các bạn chỉ việc vo tròn lại và mang bánh đi nướng cũng được rồi. Trước khi tạo hình cho bánh thì mình sẽ đi làm nóng lò trước khi nướng bánh từ 10 đến 15 phút với nhiệt độ 165 độ C với chế độ nướng 2 lửa, cả lửa trên và lửa dưới. Bánh để trong tủ lạnh sau 15 phút thì bây giờ mình sẽ tạo hình cho bánh. Ở đây thì mình đã chuẩn bị một chút bột mì để làm bột áo. Trước khi cho bột bánh vào khuôn thì các bạn nên lăn phần bột này với một chút bột áo để phần bột bánh này không bị dính vào khuôn nhé. Các bạn lưu ý, mình nên chọn phần vỏ bánh dày hơn để ép làm mặt bánh nhé. Mình rắc vào trong khuôn này một chút bột mì để khi lấy bánh ra thì sẽ dễ dàng hơn. Một tay mình giữ khuôn bánh cho cố định. Sau đó thì mình ép khuôn xuống làm 3 lần để cho khuôn bánh được sắc nét. Và khi nướng thì bánh sẽ không bị bè ra. Tiếp theo thì mình cho bánh ra khay. Nếu trong khuôn có dính vỏ bột bánh thì các bạn nên quét bỏ phần bột bánh này đi. Và rắc vào một chút bột mì, sau đó thì tiếp tục tạo hình cho bánh. Trong quá trình tạo hình cho bánh, nếu phần bột vỏ bánh này bị mềm ra thì các bạn tiếp tục cho vào ngăn mát tủ lạnh để ở đó khoảng 15 phút. Sau đó thì tiếp tục mang ra tạo hình thôi. Sau khi tạo hình cho bánh xong thì bây giờ mình sẽ mang bánh đi nướng. Đối với loại bánh này thì mình sẽ nướng bánh thành 2 lần. Lần 1 mình sẽ nướng bánh ở nhiệt độ 165 độ C với thời gian là 15 phút. Sau khi nướng bánh được 15 phút thì mình mang bánh ra và để bánh thật là nguội. Và sau đó thì mình sẽ quét lên một lớp trứng mỏng. Đối với loại bánh này thì sau khi vừa mang bánh ra khỏi lò thì bánh vẫn rất còn mềm và bở. Nhưng các bạn yên tâm là sau khi để nguội thì bánh sẽ cứng lại nhé. Sau đó thì các bạn chỉ việc cho vào hộp hoặc là túi bóng kín và bảo quản ở nhiệt độ thường thì bánh có thể sử dụng trong vòng 1 tuần. Quét trứng xong thì mình tiếp tục mang bánh đi nướng thêm 10 phút nữa ở nhiệt độ 120 độ C. Đây là bánh của mình sau 2 lần nướng với tổng thời gian là 25 phút.
Vậy là mình vừa chia sẻ cho các bạn cách làm bánh dứa Đài Loan với công thức đơn giản, dễ làm, dễ thành công. Nếu các bạn thấy video này hay, ý nghĩa thì ấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn đã xem video. Chúc các bạn làm bánh thành công. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau.